Xin chào các bác nhé. Chỉ còn vài tiếng nữa thôi là đến đêm giao thừa của năm 2024 rồi. Thì hiện tại là mình đang ở thành phố Hà Tĩnh. Đây là quảng trường thành phố Hà Tĩnh nhé mọi người nhé. Mọi người có thể thấy là xung quanh ở quảng trường là rất là sáng, đúng không nào? Thì lần trước là mình nghe nói là Tết Dương lịch á, thì đêm giao thừa là họ cũng đã tổ chức bắn pháo hoa ở Hà Tĩnh. Nhưng mà tuy nhiên là đợt đó là bị lỗi, cho nên là lần này là họ cũng sẽ tổ chức lại trong dịp Tết âm lịch năm này. Thì bây giờ chỉ còn một vài tiếng nữa thôi là đã đến đêm giao thừa, và chúng mình sẽ cùng ngắm những trận địa pháo hoa sẽ được phóng lên nha các bác nhé. Bây giờ ở xung quanh thì cũng không được đông cho lắm. Khác so với thành phố Vinh thì bây giờ có thể là ở quảng trường Hồ Chí Minh thì có ai ở Vinh thì có thể comment vào phần bình luận của kênh mình nhé, là ở quảng trường Hồ Chí Minh có đông hay không. Chứ còn ở quảng trường Bông Sen ở thành phố Hà Tĩnh là không đông đâu các bác ạ. Vẫn còn đủ chỗ để cho mình đến để ngắm pháo hoa tầm cao của Bộ Quốc phòng nhé các bác nhé. Ở con đường xung quanh quảng trường này thì các bác có thể thấy là quan triều đình rất nhiều, vì ở đây là địa phận của ban quản lý mà. Cho nên là ở đây á, mình khuyên với các bác là nên ngắm pháo của Bộ Quốc phòng thôi, chứ đừng có ai mà xài hàng tự phát của nước ngoài nhé, tù một gông đấy. Ở đây các bác có thể thấy là có một cái đài phun nước là được tạo theo cái điệu nhạc này, rất chi là đẹp luôn. Hôm nay là thành phố Hà Tĩnh chơi lớn ra phết đấy. Nhìn quá là đẹp luôn. Bây giờ mình sẽ đưa các bác lại gần hơn để xem nhé. Thì đây là cận cảnh của đài phun nước rồi nhá các bác nhé. Các bác thấy có đẹp không nào? Đài phun nước này là cái hoạt động phun nước là sẽ hoạt động theo điệu nhạc nhé. Bây giờ là mình sẽ dẫn các bác là đến cái khu mà họ đã bố trí pháo hoa sẵn rồi nhé. Đấy, ở đây là con đường mà họ đã bố trí pháo hoa ở đây nhé các bác nhé. Chỗ này họ cũng đã niêm phong con đường này lại này bằng các rào chắn và ruy băng. Và các bác có thể nhìn thấy từ xa đó là các cái ụ pháo hoa đã được Bộ Quốc phòng bố trí sẵn nha các bác nhé. Khá là hùng hậu này. 12 giờ đêm nay là pháo đã lên nòng. Quá là hùng hậu luôn các bác ạ. Còn ở bên phía này nữa nhá. Và mình đã dẫn các bác đi một vòng xung quanh cả cái quảng trường Hà Tĩnh nhé. Và cái chỗ mà họ đã bố trí pháo hoa nhé.
Và bây giờ chúng mình sẽ tiếp tục là chờ thêm vài tiếng nữa trước khi mà trận địa bắt đầu các bác nhé. Cùng chờ thôi nào. Vâng, thưa các bác, bây giờ chỉ còn 10 phút nữa là trận địa bắn pháo hoa sẽ được bắt đầu. Các bác có thể thấy là bây giờ người đến xem tiết mục pháo hoa là khá là đông rồi này. Đấy, từ trên xuống dưới luôn nhá các bác nhé. Bây giờ là ở xung quanh cái quảng trường Hà Tĩnh bây giờ là đông kín người luôn. Mình phải đến từ sớm chứ nếu không là mình sẽ không kịp để còn chỗ mà đứng quay đâu các bác ạ. Nếu mà bắn pháo hoa tầm cao thì đứng ở chỗ xa xa như thế này thì chỗ này là đẹp nhất rồi các bác ạ. Bây giờ mình cùng tiếp tục chờ thôi nhé các bác nhé. Chỉ còn 10 phút nữa thôi. Cùng chờ thôi nào. Vâng các bác ạ, bây giờ chỉ còn lại vài phút nữa thôi. Xung quanh là đèn điện đã bắt đầu tắt hết cả rồi. Chỉ còn vài phút nữa thôi là màn trình diễn pháo hoa sẽ được bắt đầu. Cùng chuẩn bị xem thôi nào. Quá đẹp luôn mọi người ơi.
quá là mạnh mẽ luôn.
Quá tuyệt vời. Vâng, mọi người có thể thấy là khói mù trời luôn mọi người ạ. Một năm mới khá là hoành tráng luôn các bác ơi. Vâng, tiết mục pháo hoa chào mừng năm mới Tết Giáp Thìn 2024 xin kết thúc tại đây nhé. Và mình xin kết thúc video tại đây nhé. Cảm ơn các bác đã xem video. Và chào tạm biệt các bác. Và nếu thấy video hay thì mình xin các bác hãy like và ủng hộ mình nhé. Tạm biệt các bác.